Đôi khi những món quà mà chưa tới tiền triệu á là những món quà mà rất là thích hợp để tặng nha mọi người. Thì đây là một trong những cái mẫu mà quà tặng mà em nghĩ rất là thích hợp để sử dụng luôn nè. Vừa giúp vợ mình tiết kiệm được thời gian trong việc nấu nướng nè, rửa ráy nè, mà lại còn sử dụng được lâu nữa. Đây là cái bồn rửa chén 2 hộc inox nha. Có chân đế nè, có hệ thống xả nè, có vòi luôn nè. Hàng là hàng inox nha, chất lượng khá là ổn trong cái tầm giá. Mọi người mua về là được như trên video luôn, vận chuyển về tận nơi. Hàng mua về mà không ưng ý thì có thể hoàn hàng trong vòng 7 ngày nha. Mọi người mua thì tham khảo giá hàng ốc trái.